thân, chào mừng quý vị đang cùng đến với chương trình Người kết nối. Thưa quý vị, Người kết nối ngày hôm nay sẽ cùng gặp gỡ một nhân vật mới và những câu chuyện của họ chắc chắn sẽ mang đến những thông điệp ý nghĩa về sự vươn lên trong cuộc sống. Và ngày hôm nay thì rất là đặc biệt khi chúng tôi đã chào đón 3 bông hoa xinh đẹp nhất. Họ là những cô gái xinh đẹp, thùy mị, nết na, hiền diệu và rất là gần gũi, thân thiện. Xin giới thiệu ca sĩ Miko Lan Trinh. Xin chào quý vị, lâu lắm mới được quay trở lại với Người kết nối, em hồi hộp quá. Em hồi hộp hả? Dạ vâng, thưa quý vị, hồi hộp mà mặc như vậy không hồi hộp chắc còn hơn nữa. Chúng ta sẽ cùng chào đón khu vực phía bên kia hai mỹ nữ xinh đẹp. Đó chính là diễn viên Thùy Trang, vẫn luôn là bông hoa mẫu đơn xinh đẹp nhất. Xin được giới thiệu, đó chính là diễn viên Cát Tường. Rất vui vì lâu lâu vẫn được đồng hành. Dạ. Hôm nay chúng ta sẽ được làm quen với một nữ diễn viên trẻ nổi lên như một hiện tượng từ YouTube. Cô bé lại có thân hình vô cùng dễ thương, tính cách thì cũng dễ thương, tên thiệt là Như Ánh. Nhưng mà khi vào nghề thì được một đạo diễn trẻ đặt cho một cái tên khác. Em nói tới đây thôi ha. Thưa quý vị, bây giờ thì chúng ta sẽ cùng gặp gỡ nữ diễn viên trẻ này nhé. Xin mời. Xin chào mọi người, hiện tại thì Miko Lan Trinh đang có mặt tại sân trường Nguyễn Thái Bình ở quận Tân Bình. Và không phải nha, nhân vật chính của chúng ta không phải là học sinh tại trường này đâu, mà sáng ngày hôm nay cô ấy đến đây để thực hiện những thước phim quảng cáo. Miko thấy cổ rồi. Đến mình mở cho nó ra như thế này là rồi nên là bà đừng có nói những buổi Hello. em nói chị Cho chị làm phiền chút nha. Sao sáng nay làm gì vậy? dạ sáng nay em quay phim. Mà nói nghe nè, mặc đồ đồng phục học sinh thấy giống học sinh quá ha. Trời, ai cũng nói em giống học sinh, kiểu như mình đóng được nhiều vai học sinh đó. Đó giờ em toàn đóng vai học sinh không. Mai mốt mà em có tuổi như chị rồi đó, em sẽ thấy cái thân hình nhỏ nhắn này là lợi thế. Vậy thì em phải Trẻ tự được hào lâu. đúng không? Thế Tự hào. bây giờ vô làm việc tiếp đi. Chị Vậy sẽ... thôi đó hả chị? Chị sẽ quan sát em từ xa. Rồi Chừng nào em rảnh cái em chạy bật ra là chị phỏng vấn em liền. là cứ thế, khi nào rảnh là em chạy ra. Nha, Được không? Ok. Bây giờ em vô em làm nha, để mọi người lên. Đi Cảm ơn mọi người nha. Rồi vô. Trời ơi, bà bậy hết sức luôn á. Bà có biết là anh Tuấn á cũng rất hay đến những cái buổi chăm sóc da như thế này không? Gia Linh, tên thật là Nguyễn Thị Như Ánh, sinh năm 1997 tại tỉnh Phú Yên. Hiện đang là sinh viên của trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh. Nhưng cô nàng diễn viên MC9X này còn được khán giả yêu mến và hâm mộ bởi ngoại hình xinh xắn cùng tính cách vui vẻ và hoạt bát. Đến với công việc diễn xuất bằng niềm yêu thích và đam mê, cho tới nay, Gia Linh đã tham gia vào khá nhiều bộ phim truyền hình và đặc biệt là vai Thảo trong phim điện ảnh Hạ Cuối Tinh Lâu ra rạp vào tháng 4 này. Chị ơi! Sao hả? 11 giờ trưa mới xong, bây giờ xong rất là sớm. Vậy là có nghĩa Không, là em tự nói là em khả năng đóng phim quá hay. Không phải. Đúng là ông đóng một lần là xong, không cần làm lại. Tại vì không phải, tại vì hôm nay mọi người gấp á, quay trong trường không được quay lâu á chị. Cho nên là phải kiểu làm gấp, em phải dậy từ rất là sớm. Thì bây giờ chờ chút xíu mọi người thu xếp xong rồi em sẽ đi lồng tiếng. Đi nữa hả? Dạ. Ngày bận rộn dữ. Kể cho chị nghe về ngày xưa từ lúc nào mà em thấy là mình có niềm đam mê với nghệ thuật? Từ lúc còn bé. Mấy tuổi? Em không, cái lúc nhỏ chắc chưa ý thức được, nhưng mà từ lúc em ý thức được là em học cấp 1 thì cái ngày tổng kết cuối năm á là xuống để nhận phần thưởng á, thì mấy bạn ở cái trường chính á, mấy bạn được lên hát múa. Trời, em thèm muốn chết luôn. Em nhìn kiểu như là mặc đồ đẹp nha, mặc đồ dây mà kiểu như là công chúa xè xè có đen đó chị. Cái em nhìn em thích kinh khủng luôn. Em cái kiểu em cứ nghĩ là trời ơi, mình lên đó mình diễn thì sao á. Rồi sao nữa? Rồi xong rồi cái lúc đó em bắt đầu em mê, em ghiền rồi. Lên cấp 2 là em ví dụ như lớp bạn nào muốn tham gia văn nghệ, em luôn là người vậy. Trời ơi, em từ nhỏ là em không có cái kiểu là muốn mà không nói đâu nha. Mình muốn mình phải nói. Bây giờ lịch trình tiếp theo của mình là làm gì? Lịch trình tiếp theo của ngày hôm nay á là em sẽ quay vlog để đăng YouTube á. Tại em đang làm cái kênh YouTube của em để đăng. Nội dung gì? Nội dung là về make up, hướng dẫn các bạn make up theo cái cách của em á. Bây giờ chị theo em đi lên coi thử em làm việc thế nào. Ok.
Xin chào tất cả các bạn đang đến với video hướng dẫn make up của Gia Linh. Hôm nay sẽ là một chủ đề mới mà Linh mang tới cho các bạn, đó là make up với những sản phẩm tầm trung. Bạn nào thích thì có thể subscribe kênh của Linh để theo dõi rất nhiều video sau nữa. Bước đầu tiên là bước quan trọng nhất của Linh, đó là tẩy trang. Bình thường thì dù có ở nhà hay là đi ra ngoài thì trước khi make up Linh cũng tẩy trang hết, không biết sao á. Bây giờ tẩy trang cho mọi người thấy mặt mộc, rồi sau đó sẽ làm đẹp lên. Từ đâu mà em lại quyết định làm kênh YouTube của mình? Nói chung thì lúc trước thì em cũng là một người đi lên từ YouTube á, nhưng mà là em đóng cho người khác. Người ta. Dạ. Và kiểu như là em là kiểu như được một số bạn biết đến là nhờ cái phim ngắn trên YouTube. Thì em muốn là em vẫn giống như một cái cách để mà mình vừa tri ân mà mình vừa để cho mọi người vẫn theo dõi mình. Em làm ở khâu nào? Em bỏ tiền để em làm. Em làm cái phim đó là Tết gì em không có gì hết, nhưng mà em vẫn chừa một số tiền là mấy triệu để em mua đồ cho mẹ với anh em. Em chừa ra đó là em không đụng vô. Còn cái tiền mà em đi lấy cát xê đó về là em bỏ để Đầu tư hết vô luôn, phim Dạ, luôn, dạ. không có để dành luôn. Không để dành luôn, có nghĩa là chơi lớn luôn á. Được một cái là em được khán giả họ coi. Em không biết sản phẩm đó nó chất lượng thế nào, nhưng mà ít nhất em thật sự nghiêm túc với sản phẩm đó. Diễn cái gì mà em sợ nhất, em cảm thấy khó làm nhất? Em không có sợ khóc. Kêu hôn này kia thì em cũng hơi sợ. Nhưng mà nếu như mà buộc là phải có những cái cảnh đó thì em vẫn làm. Nhưng mà đêm đó thì em sẽ suy nghĩ. Tại vì em rất sợ mẹ em nhìn thấy mấy cảnh đó. Mẹ em không thích. Một cô bé vô cùng dễ thương, đáng yêu, nhí nhảnh, hồn nhiên. Mà thích nhất cái câu là cô ấy sợ nhất những cảnh hôn. Và sau đó em có liếc nhìn qua bên Thùy Trang thì thấy Thùy Trang cười bẽn lẽn. Hình như Thùy Trang Rất không thích sợ những những cái cảnh cảnh hôn đó. Và Thùy Trang còn rất thích những cảnh hôn. Không chị đừng có suy bụng ta rộng người nha, em không hề có. Vậy nữa sao siêu chị là 40 tuổi nhưng cũng rất sợ đóng những cảnh hôn. Nói thiệt chứ luôn hả không phải chị? điều mình. Chị nói thật lòng mình đi. Trời ơi, ghê lắm. Có nụ hôn là chị từ chối, chị không có đóng đâu. Chị đóng Rồi, chị không em có hiểu hai rồi. người thôi. Mà bây giờ phụ huynh cũng khó lắm. Ví dụ con mà đi đóng những cái cảnh phim như vậy á, làm Bây giờ cha phụ làm huynh mẹ. dễ hơn hồi xưa chứ em nghĩ là dễ hơn phụ huynh của chị Tư. Đúng rồi, đúng rồi. Bây giờ xã hội bây giờ á là phụ huynh cũng rất sợ con của mình là bị kiểu như là bị người ta dụ dỗ. Nhất là cô bé này còn nhỏ xíu à, tâm hồn còn ngây thơ như vậy. Hồi nãy giờ Tường lại ngồi đây, Tường lại đang suy nghĩ không biết tại sao chương trình Người Kết Nối lại mời Gia Linh. Tại vì thường theo như Tường nghĩ á là phải có một cái hoàn cảnh gì đặc biệt thì mới được vào đây. Đặc biệt chứ. Vậy hả? Tại em Xem không tiếp ngờ cái luôn. câu chuyện để xem coi nhân vật này của chúng ta còn có điều gì không nha. Đúng. Hôm nay mình đi chụp hình, có bộ ảnh mới thì mình sẽ dùng vào mục đích gì nè? Thứ nhất thì em sẽ đăng lên Facebook của em làm hình profile. Tại vì thường thì lâu lâu em cũng sẽ chụp một bộ ảnh mới. Có dùng mấy cái hình ảnh đó để sau này đi casting rồi này nọ không? Có chứ, thường thì em cũng hay dùng hình ảnh của mình để gửi đi casting cho nó dễ. Hoặc là khi mà bên sản xuất hay là khách hàng á, họ cần cái hình ảnh của mình á, thì mình cũng có hình ảnh để mình gửi. Nó có nhiều màu sắc, nhiều option cho người ta lựa chọn. Nhớ lại hồi đầu mà đam mê với nghề đó thì có lúc nào mà kiểu phải đói xong rồi phải để dành tiền để làm dự án này nọ không nhỉ? Học từ 1 năm 2 đó là em bảo lưu để em đi đóng phim. Sau cái dự án phim điện ảnh đó thì em vẫn đi casting rất là siêng năng và miệt mài, nhưng mà không hiểu sao á em bị rớt hoài luôn. Cái là gặp khó khăn. Thì tại vì em nghỉ học nữa, cái mà em lại không xin tiền mẹ em. Thời gian đó em vẫn đi làm nhưng mà không có gì để làm hết thì em mới bán hàng online. Nhưng mà lúc trước đó là không có dám đăng trên cái Facebook mà em đang dùng đâu, sợ mọi người nói em là bán hàng này kia vậy đó, em không thích. Diễn viên mà đi bán hàng. Đó em không thích bị nói vậy. Nhưng mà hình như là em sẽ không có chia sẻ những cái lúc nào khó khăn với gia đình của mình. Không phải là em không thương gia đình em hay là gì, nhưng mà em nghĩ là chị cũng sẽ hiểu cái cảm giác đó. Chị không muốn cái người thân của mình là ba mẹ của mình á phải lo cho mình và bất an về mình á. Giống như là em không hiểu sao nha, nhưng mà em mỗi lần em cảm giác là
em gọi về em than thở mẹ em hay là em xin tiền với mẹ em lại cảm giác em rất là vô dụng. Có khi nào em nghĩ là do mình không chia sẻ mà ở nhà mẹ lo hơn không? Cũng không biết sao em không chia sẻ nên em khó nói. Với lại nhiều lúc em cũng đôi khi hơi... Tại vì em không nghĩ cảm xúc của mẹ em. Mẹ là một con người hoàn toàn khác với chúng ta, không thể nào hiểu được, không thể nào đoán được. Thì đó, nên là em nghĩ cái đó cũng là một cái khó khăn giữa em với mẹ em là người không có thiên hướng về nghệ thuật như em. Mẹ em thích kinh doanh, mẹ em thích làm lụng hơn. Cho nên cái kiểu của em sống cảm xúc á, thì em cứ muốn là người ta phải hiểu mình, cứ muốn mẹ phải hiểu mình, nhưng mà em không nói thì đúng là mẹ em không có hiểu được. Em thích em được tự lập, nhưng mà em vẫn muốn được người khác quan tâm. Rồi có khi em đang quay, cái mẹ em gọi, em chỉ bắt máy lên em nói mẹ chờ con xíu nha, tí con gọi lại cho, con đang quay. Rồi em cúp mấy cái rột. Rồi sau đó về em nghĩ lại cái cảm giác của mẹ em lúc đó thế nào em cũng không có hiểu. Sau khi mình nổi nóng mà mình không kiềm chế được, cái sau đó em có xin lỗi hay là giảng hòa với mẹ em, hay là kiểu như tự nhiên hết xong rồi lại nói chuyện vui vẻ bình thường thôi? Thì có lúc trước ở nhà chị là không bao giờ em với mẹ em làm hòa với nhau á, kiểu từ cái nó tự hết. Nhưng mà từ lúc em vô Sài Gòn á, em nói nhớ mẹ nhiều hơn, em nói yêu mẹ, rồi em cũng kiểu tình cảm hơn, em tâm sự với mẹ em nhiều, nhưng mà tâm sự cái kiểu giống như là chuyện học này kia, chuyện vui á. Hôm nay đến với chương trình thì chị có một món quà từ mẹ em rồi. Đừng nói thịt bò rim nha. Thịt bò rim đúng không? Máy thiết kế lạ quá. Vượt qua nhiều cung đường đèo dốc khúc khuỷu, chúng tôi đến với Quế Phong, một huyện miền núi cách thành phố Vinh hơn 170 km về phía tây bắc tỉnh Nghệ An, nơi có nhiều người đồng bào Thái, Mông, Khơ Mú và Thổ sinh sống. Dừng chân ở công trình thủy điện tại vùng biên giới, chúng tôi đã gặp cô Liễu, mẹ của diễn viên Gia Linh, và được biết nơi địa hình hiểm trở, cách biệt khu dân cư sinh sống này chính là chỗ cô Liễu làm việc hơn 2 năm nay. Tụi con là ở bên chương trình Người Kết Nối để học. Bên Linh mà cái hồi nhỏ nó mới lớp 2, lớp 3 mà cũng hay đi múa, đi hát. Rồi là cũng làm, khi nào cũng làm cán bộ trong lớp, lớp trưởng hoặc lớp phó hoặc là phó học tập. Đấy, cô nhớ là nó mới có lớp 5, lớp 6 mà nó đã biết ngọ, là có nghĩa là nó về nó nói là nó nói mẹ là con mới đi biên tập cho các bạn là múa hát. Thì cô mới chào nói là mày mà biên tập cái gì? Nó nói mẹ biết không, con tập làm cái nghề đạo diễn đấy, mai mốt con làm diễn viên. Riêng Gia Linh thì lại có một cái là không lười học nhưng mà lại lười làm. Không biết mặc cảm hay sao nhưng mà nó không bao giờ nó thích cái chuyện mẹ để chở Văn Thịt. Có nghĩa là nó xấu hổ là về mẹ Văn Thịt hay sao không biết. Nhưng mà mỗi lần mà rất là áp lực, mỗi khi mà ví dụ như cô biểu nó là đưa một cái gì xuống chợ hay là sao đó, thì có nghĩa là mình hiểu được con mình, có nghĩa là nó không muốn tiếp xúc với mẹ ở chợ khi Văn Thịt theo. Ngày đó là nó học lớp 10 nên xin mẹ cho con mượn 100.000. Hỏi nó cho mượn 100 là làm gì con hỏi số tiền lớn ấy. Rồi con làm cái đây mẹ cứ cho con mượn thôi, cho con không có xin đâu, để con làm. Thế hôm sau nó mua về, nó làm thử, nó đưa mua cho mẹ với anh, thì anh thích ngon. Rồi là cái đây mẹ hồi giờ chưa được ăn, cái đây gọi là phô mai, thì cô cũng lần đầu tiên nghe chữ phô mai cho cô cũng hiểu. Thì chỉ có một cái chảo thôi với lại một rổ phô mai bỏ dưới cái gầm bàn nhỏ nhỏ, là nó làm, nó đóng tiền học thêm, rồi là những cái tiền cần thiết là nó làm hết. Cô thì ít khi mà cô hy vọng ở tiền của con cô đưa lại cho cô lắm. Nhưng mà Gia Linh thì không biết là nó hiểu mẹ thế nào, nhưng mà cô thì giờ cô cũng hiểu được. Sau này thì nghe con kể tâm sự thì cô mới biết, chứ hồi đó là cô không có biết là như vậy. Con lần nằm nó ôm mẹ, nó khóc. Nó nói là mẹ biết con là 10 ngày mà con chỉ có 30.000 trong túi, mà con chi tiêu trong 10 ngày. Thế sao con lại cứ điện về mẹ? Nói là trong lúc đó, trước khi đó là mẹ con mới xin mẹ 4 triệu để đóng học, thì làm sao con dám xin nữa. Thì trong trước đó nửa tháng con xin 4 triệu, sau nửa tháng mà con xin tiền mẹ thì làm sao con biết được có tiền để cho con được. Cái hồi ba mới mất là cô có khi đi
2-3 ngày mới về cũng nên. Cô phải đi buôn bán ở trong bản dân tộc á, rồi là hai em lại ở nhà với nhau. Hồi đó không ai nhìn thấy cái cảnh, cho nên Gia Linh giờ nhiều lúc nó khóc được trong phim là Gia Linh nghĩ tới cái cảnh đó. Hai anh em ở nhà mẹ chỉ để cho 1-2 đống gạo thôi. Rồi có những khi thằng anh ấy, nói em ơi nấu cháo để em nấu cháo đủ gạo mẹ về cho. Nếu mà nấu cơm thì tới khi mẹ về là không đủ gạo. Mà nếu mình đi mượn thì ở đây người ta nói mày cha chết rồi lấy gì trả. Hai đứa đấy là không muốn ai đụng tới ba. Gia Linh rất có hiếu với ba. Và Gia Linh thường là hay nói là con chỉ gặp ba là được một cái ngày mùng 10 tháng 7 là ngày giỗ là chắc chắn ba về. Cho Tết chưa chắc ba đã về. Cho nên là Gia Linh bất cứ thứ đổi một cái gì Gia Linh cũng không đổi, cũng phải về. Cho nên là Gia Linh có một cái là rất là ham ba, mà rất là nhớ đúng ngày giỗ của ba. Gia Linh thì những cái thời gian mà cô rảnh á, cô gọi Gia Linh thì hoàn toàn Gia Linh bận. Thế cái thời gian mà Gia Linh rảnh á, thì như chẳng hạn như lúc tối đây là 2-3 ngày nay mẹ con không hỏi, không nghe được tiếng nhau, chỉ nghe tiếng con được trong phim ấy. Thì gọi điện con khi nào con đang quay hay con đang học, hình như cứ câu đó rồi tắt. Cho nên là cô với Gia Linh mà để tâm sự dài thì hình như là không có thời gian. Cô cảm thấy vui nhất với Gia Linh là thế này, cô không phải lo về Gia Linh cái chuyện ví dụ bồ bịch lăng nhăng hoặc là sợ không giữ thân gái, là cái đấy là Gia Linh là nó làm được. Cô không phải lo lắng cái điều đó. Cô biết là Gia Linh có bản lĩnh. Mỗi lần về hỏi bé Gia Linh con có bồ không? Nó cười nói chưa, con gái của mẹ không ai yêu hết. Thì cô có nói này, giờ mẹ không cấm con mà. Rồi Gia Linh nói là xưa nay mẹ có cấm con bao giờ đâu. Mẹ biết rồi, nhưng mà ý là giờ mẹ động viên con là có người yêu, chứ mẹ không có buồn khi con có người yêu đâu. Không phải con không biết yêu, mà con chưa có ai vừa ý con. Với lại con giờ chưa đâu vào đâu, học đại học chưa xong, nghề diễn viên của con chưa thành thì con chưa có thôi, chứ mẹ không sao đâu. Ví dụ một mai là khán giả không còn hâm mộ nữa thì vừa đi đóng phim lại vừa học đại học, tất nhiên là nó phải là phân tán. Thì cố sợ một ngày nào đó không được bằng giỏi thì ra không xin được việc, là cái gì cũng mất, nghề diễn viên cũng không có, rồi công việc chính của mình cũng không được. Cô sợ như vậy. Giờ là cô lo điều đó, rất là lo. Thật ra cái lúc đầu em coi em không có nghĩ là chỗ mẹ em làm. Em chưa biết chỗ này hả? Làm sao thấy mẹ khóc vậy? Em cũng chưa bao giờ thấy mẹ em ngồi nói như thế này. Nói chung là em lúc mà mẹ nhắc về cái chuyện mà gọi điện thoại á thì em cũng thấy buồn lắm. Em vẫn biết là cái điều đó là không nên, nhưng mà em không có nghĩ mẹ em sẽ buồn và nhớ lâu như vậy. Với lại tự nhiên em nhìn cái cảnh của mẹ em đi làm em cảm thấy mình xót lắm. Có những lúc giống như là nhiều người đi quay á, xong rồi nhiều lúc mọi người bảo thôi về nhà ăn cơm với mẹ hay là ăn cơm với nhà, em cảm thấy rất là thèm. Em ở đây em có bạn bè, em có công việc của em có thể đi ăn uống bất cứ thứ gì mà em thích, nhưng mà cái nơi mẹ em làm này đối với em nó quá kinh khủng. Chị cũng thấy vậy. Mà thiếu thốn luôn á. tự nhiên em cảm thấy mình phải cố gắng nhiều á. Ước mơ của em á là một ngày em có thể tự mua được một cái nhà, hoặc là dù nó là cái nhà thuê hay là cái nhà em trả góp đi chăng nữa, em vẫn muốn tự em làm được một cái. Rồi em sẽ bù đắp cho mẹ em sẽ ở cùng mẹ em để mẹ không có phải lo lắng đến giờ này mẹ em còn đi làm. Là cái đó cũng là một cái điều mà em cảm thấy mình thất bại á. Em biết là em có những cái thứ khác để em bù lại, đó là em được sống với đam mê, em được có một người mẹ rất là nói chung là em không biết phải dùng từ gì, nhưng mà mẹ em rất là tuyệt vời á.
Nói chung là chưa bao giờ mẹ em than trách một cái gì về em, nhưng mà em lại là cái người than trách về mẹ. Em thấy em có lỗi. Chắc là cả nhà vẫn còn đang hoang mang thì em xin nói thêm. Bình thường á, khi mà cái video clip mà về hoàn cảnh gia đình mình mà chiếu lên á thì các nhân vật sẽ xúc động liền. Và em cũng rất ngạc nhiên là thấy Linh có vẻ hơi ngạc nhiên với cái cảnh làng quê, cái cảnh mà mới đầu anh Khang kêu là đẹp quá vậy. Đó không phải là quê nhà của Linh. Nói về Tường xem á, thường Tường cũng là một người dễ xúc động. Nhưng mà ngày hôm nay Tường không có khóc, không có cảm xúc. Vì lý do là Tường xem cái đoạn video clip này và Tường đang suy nghĩ đến mối quan hệ giữa mình và mẹ của mình. Mối quan hệ giữa Tường với con của Tường hiện nay là cũng những hoàn cảnh giống như Gia Linh với mẹ Gia Linh là sống xa nhau. Tường không phải trách Gia Linh, nhưng mà sau khi Tường so sánh thì Tường cảm thấy Gia Linh gọi là trong thời gian vừa rồi có thể là sống từ nhỏ đến lớn có vẻ là chưa đúng lắm. May là Gia Linh bây giờ đã kịp nhận ra được cái điều đó, là mình sai khi mà mình đã vô tâm với mẹ khi mình trả lời không nghĩ là mẹ buồn lâu, mẹ nhớ lâu như vậy, hay là Linh không biết được, không hình dung ra được cái chỗ mà mẹ mình phải làm cực khổ như vậy. Thật sự là Tường có trách Linh. Mẹ mình cực khổ, mình không có tận mắt chứng kiến nhưng ít ra mình cũng phải hiểu. Ví dụ đi làm thuê làm mướn như thế nào, rồi mình phải hiểu. Rồi ngay cả cái vấn đề mà Miko Lan Trinh vừa mới chia sẻ nữa là ngại khi mà đi ra bán, đi ra phụ mẹ. Và ngay cả Gia Linh cũng có chia sẻ là bán hàng online, cổ cũng ngại người ta thấy. Thì cái điều đó chị Tường thấy Gia Linh là một cô bé rất là cá tính, rất là bản lĩnh, và bây giờ đang cố tạo dựng sự nghiệp của mình bằng chính bản thân mình. Tuy nhiên có một cái suy nghĩ trong Gia Linh nó hơi bị lệch lạc, cần phải điều chỉnh. Đó là Gia Linh vẫn còn bị mặc cảm về cái hoàn cảnh, về cái xuất thân cũng như là về mọi thứ của mình. Thì Tường thấy điều đó không đúng. Tại vì cái vấn đề người ta khi mà người ta quen biết mình, người ta yêu thương mình hoặc người ta đánh giá mình, người ta không đánh giá về cái hoàn cảnh về xuất xứ của mình đâu, mà người ta sẽ đánh giá những cái gì mình đang làm được, những cái gì mình đang cố gắng ngày hôm nay. Cho nên là nếu như Linh đang xem, đang nghe chị Tường nói thì Linh cũng đừng buồn chị Tường. Và chị hy vọng rằng là bây giờ em bắt đầu đã có, như là về công việc, về cái cá nhân, về cái tương lai của Gia Linh thì em đã cố gắng rất nhiều. Điều đó là một điều rất là tốt, và không phải cô gái nào cũng có bản lĩnh như vậy. Tuy nhiên là em hãy bỏ đi những cái mặc cảm về ví dụ như là gia đình hay về em hiểu cái chia sẻ của hiểu ý của chị dạ. không? Chị nhưng mà cảm có thấy một cái điều này thì em nghĩ nó là tâm lý chung một chút, đó là những cô gái á, nhất là những cô gái mới lớn á, thì thường hay mặc cảm một chút về cái ngoại hình, về cái gia cảnh của mình. Cái này là cái tâm lý chung của tuổi dậy thì. Ngoại hình cho nên, ok nhưng cho gia nên cảnh là thì mình chị phải không hiểu được ok. cái tâm lý của cái tuổi dậy thì nó là như vậy. Thường thì các bạn rất thích khoe là mình được sinh ra trong gia đình thế này, hoặc là ba mẹ của mình có điều kiện thế này thế kia. Em đi học em cũng được từng thấy những cô gái mặc dù gia cảnh rất nghèo nhưng là cố cho mọi người biết là tôi không nghèo, hoặc là tôi là gia đình có điều kiện, ví dụ vậy. Tất nhiên là ở trong cái trường hợp này thì Linh cố gắng Linh giấu đi cái hoàn cảnh gia đình của mình, không muốn cho mọi người biết. Nhưng mà anh nghĩ thế này là Linh, thật ra thì cái gì á, đó là sự thật, là nó là sự thật thôi. Quan trọng là em có dũng cảm em đối mặt với Đúng cái chuyện rồi. đó hay không. Dạ. Và Với người ta thêm một thương điều- mình á, người ta nhìn Dạ. vô ta còn nể cô bé này nữa, Dạ. đừng có lo. Thiệt ra em cũng muốn binh Linh một chút. Đầu tiên cái chuyện mà không bao giờ ra phụ mẹ thì Linh đã thay đổi suy nghĩ rồi. Đúng rồi, Lúc em này cảm Linh nhận chia được. sẻ là Linh nghĩ là hồi đó mình sai. Cái thứ hai là Linh chia sẻ là đã có khoảng thời gian khi làm sinh viên á, cô ấy đi bán cà phê, phục vụ quán nước hay là rửa chén. Cô ấy nói là những việc đó hoàn toàn bình thường và cô ấy không thấy ngại. Thì Linh nói cụ thể thêm có nghĩa là trong cái suy nghĩ lúc bé đó là nghề nào cũng được, thà mẹ bán trái cây đồ này nọ thì được, chứ mà bán heo thì Linh nghĩ cái đó là nghề không được. Đó. Không, nhưng mà may là bây giờ cô bé nó khác rồi, đó là Đỡ có những hơn cái suy nghĩ rồi, hồi đỡ xưa hơn nhiều thôi. rồi. Thực ra thì làm cho mình tâm hoang lý mang của tuổi suy dậy nghĩ thì nó thôi. rất là mông lung và bồng bột. Cái gì cũng phải muốn đẹp hơn trong mắt mọi người. Không đâu xa, bản thân em cũng vậy. Hồi xưa em kể cho mọi người nghe là năm đó em học cấp 2, thì lúc đó là đeo giày bata rồi. Đó, thì nàng cũng năng động đến nỗi mà cái giày á anh, cái giày nó bị há mũi, xong rồi nó thủng một cái lỗ mà ngón chân cái mình nó bị lòi ra đó. Xong rồi tự nhiên em cảm thấy mặc cảm, tự nhiên để bạn bè mà thấy vậy nó kỳ. Nên từ đó trở về sau, khi mà đến trường là nàng chui ngay vào lớp, vào đúng chỗ ngồi. Sau đó giờ ra chơi cũng ngồi đúng chỗ ngồi và không đi đâu, chờ đến lúc về, đi là về.
Tại vì Mình chị mặc cảm gia đình thế của thôi. chị ngày xưa lúc chị đi nhỏ đi học chị cũng rất là nghèo. Đã giờ chị ngồi chị suy nghĩ, chị so sánh mấy chị mới đưa ra nhận xét. Hồi đó là vì hoàn cảnh, là vì cái hoàn cảnh sống lúc đó xã hội thì ba chị làm sửa xe đạp ở ngoài đường. Nhưng chị cảm thấy rất là bình thường, mà chị đi tới nhà ai chơi, đi chơi chị con nít á, con gái bắt đầu cũng vậy thì, nhưng mà chị thấy ví dụ như là tới nhà Khang chơi đi, cái chị thấy nhà Khang là ba Khang quăng một cái con vít, con ốc gì đó là chị sẽ tới chị lượm. Và bạn chị hỏi lượm làm gì, nó lượm về cho ba tao coi, ba tao có xài được gì thì xài. Có nghĩa là chị cảm thấy rất là bình thường. Chị không có ngại. Em không Chị không ngại những cái việc đó. có binh linh, nhưng mà em nghĩ nó như thế này này chị Tường, nó là mỗi người mỗi tính. Thì bởi mỗi người vậy sinh ra nó mỗi cái tính khác Nhưng nhau. mà cái quan Thêm trọng là một bây điều giờ nữa, cô ấy đã suy nghĩ lại cái được quan và trọng cảm là nhận Linh được. vào cái thời điểm đó chưa va vấp nhiều. Còn bây giờ Linh của việc lên Sài Gòn, gặp gỡ nhiều, làm việc này việc kia, va chạm nhiều, thấy nhiều người, đọc nhiều thứ, thì cái suy nghĩ của cô ấy nó sẽ khác hơn. Và khi mà xem cái đoạn clip này thì rõ ràng cái giọt nước mắt ở đây là cái giọt nước mắt hối hận. Hối hận. Giọt nước mắt hối hận khi mà biết được Chính mẹ xác. mình đã làm những cái chuyện như vậy. Thì như vậy là mừng. Hồi nãy chị Dạ. nói may là bây giờ là Linh đã hiểu mọi chuyện. Và chị nghĩ là chị khuyên Linh là hãy mở lòng mình ra. Và đặc biệt mình sống chỉ với người xung quanh, người xã hội không quan trọng, mẹ mình mới là quan trọng. Vậy thì với những giọt nước mắt này, hy vọng là em sẽ cố gắng chia sẻ với mẹ nhiều hơn, quan tâm đến mẹ nhiều hơn. Bây giờ ba mẹ không có cần là mình cho tiền cho bạc gì hết á, chỉ cần là ví dụ một ngày đi làm đi về, em alo mẹ ơi, mẹ dạy con mới về rồi, mẹ yên tâm nha. Như vậy là mẹ rất là yên tâm rồi. Điều chị mong muốn là như vậy. Với em nói thêm một ý nữa thôi là trong 2 năm khi mà mẹ làm công việc mới thì Linh hoàn toàn không biết hoàn cảnh công việc của mẹ. Tại vì sao? Tại vì gọi điện cho mẹ nói là công việc này nhàn hơn rất là nhiều, sướng hơn rất là nhiều. Rồi con cần tiền thì con phải nói với mẹ có thể lo được cho Cái đó là cũng là một cái tâm lý chung của các bà mẹ. Hy sinh của mẹ thường đó. giấu và không bao giờ biết nói cho con biết là mẹ khổ như thế nào. Nhưng khi xem cái đoạn clip này thì đúng là thật sự là đó là hồi nãy Linh có nói là cô bất ngờ là không hề nghĩ được rằng là chương trình có thể nói được cái sự thật về cái công việc của mẹ cô. Và mọi người chờ còn một clip nữa sẽ nói cụ thể hơn về công việc hàng ngày của mẹ Linh là như thế nào. Vậy thì bây giờ những người mẹ thật là tuyệt vời đúng không mọi người? Dạ. Tiếc là bây giờ thì thời lượng phát sóng của chương trình của chúng ta cũng đã hết rồi, nên là Trinh có bật mí là cái tập sau nó cũng hấp dẫn lắm, nên quý vị hãy cùng với chúng tôi theo dõi tập sau nha. Mọi thông tin thì quý vị hãy gửi cho chúng tôi theo địa chỉ là người kết nối @mcv.com.vn hoặc click like trên trang fanpage Người Kết Nối. Và quý vị có thể xem lại chương trình trên kênh YouTube của MCV Media và cổng thông tin Love TV. Và các bạn có thể nhấn subscribe để có thể theo dõi nhiều chương trình hơn. Khung giờ quen thuộc của chương trình Người Kết Nối là vào lúc 22h45 thứ Tư hàng tuần trên kênh HTV7. Quý vị nhớ đón xem nha. Số hotline của chương trình là 0919 435 550. Quý vị có thể giới thiệu những nhân vật mà quý vị cảm thấy phù hợp với chương trình cho chúng tôi nhé. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình này. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Thật sự đôi lúc em hoang mang lắm. Giống lúc nãy em nói chị, ngày nào em cũng hoang mang về cái tương lai của mình. Hôm đó em vẫn kiếm được tiền, em vẫn được làm đam mê của mình, mà tối về em vẫn suy nghĩ. Cô không biết là trong tâm Gia Linh có hướng về học nhiều hay không, hay là vì trách nhiệm là cô giao thì không biết. Em học Đại học Xã hội Nhân văn thì em vẫn mong là mình có được một cái bằng đó. Nó cũng là một cái gì đó để mà nó khẳng định chắc chắn cho mình.